Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với số 11 của Tài chính quốc tế cuối tuần. Số tuần này chúng ta lại cùng đồng hành cùng ông Trần Khắc Minh, nhà tư vấn đầu tư tài chính độc lập. Thưa ông Trần Khắc Minh, trước khi vào các nội dung chính mang tính vĩ mô, chúng ta có thể vắn tắt đánh giá về các thị trường chính trong tuần vừa qua hay không thưa ông? Chúng ta đã biết rằng trong tuần vừa qua, kết thúc tuần thì thị trường giao dịch rất là sôi động và hứng khởi, bởi vì đa số các nhà đầu tư trên thị trường tài chính có vẻ như đã tin tưởng bởi sự trấn an của Fed về việc sẽ không thay đổi sớm chính sách nới lỏng tiền tệ của Fed. Và chúng ta thấy rằng sau đó thì cùng với nhịp điều chỉnh xuống của lợi tức trái phiếu 10 năm và trái phiếu ngắn hạn đồng đô la Mỹ tiếp tục bị bán mạnh, thì hầu hết các thị trường chứng khoán lớn đều tăng trưởng, đặc biệt là chỉ số S&P 500, Dow Jones 30 tiếp tục lập đỉnh cao mọi thời đại. Cặp euro đô la Mỹ tiếp tục phục hồi và có thể vượt mức 1.2 trong tuần tới. Và cùng với chỉ số đô la index thì cặp tiền đô la Yên Nhật tiếp tục điều chỉnh xuống và đang hướng tới vùng 107 đến 107.7 đến 106.7 hoặc thấp hơn. Vàng chúng ta đã thấy rằng trong tuần cũng đã vượt qua được vùng quan trọng, đó là 1.756 đến 1.765 đô la Mỹ một ounce, xác nhận mô hình hai đáy và tiếp tục hướng tới vùng 1.820 cho đến 1.850 như tôi đã phân tích ở số trước. Crude oil, dầu thô chuẩn Mỹ WTI cũng đã vượt qua được vùng tích lũy 5862 và đóng cửa tuần ở mức 63 đô một thùng. Như vậy chúng ta sẽ chờ đợi giá dầu tăng trưởng tiếp lên khu vực 65.3 cho đến 65.55 đô la Mỹ một thùng và có thể lên vượt qua 66 đô la Mỹ một thùng. Hàng hóa khác, đặc biệt là nông sản, nhóm ngũ cốc, ngoại trừ giá gạo hạt dài của Mỹ thì vẫn ổn định. Còn hầu hết các loại khác, ví dụ như đậu tương, lúa mì, ngô đều tăng mạnh. Đặc biệt giá ngô đã vượt qua mức cao ở năm 2013 do mưa lạnh và việc gieo hạt gặp khó khăn, không đúng mùa vụ. Như ông đã có lần nói rằng chuỗi cung ứng toàn cầu đã bị gián đoạn nghiêm trọng do bùng nổ dịch Covid. Vậy thì hiện trạng của nó có tác động lớn đến nền kinh tế thế giới hay không ạ? Việc chuỗi cung ứng gián đoạn đã ảnh hưởng rất đáng kể đến các ngành sản xuất, từ ngành sản xuất công nghệ, ví dụ như thiết bị di động, máy tính, cho đến sản xuất ô tô, thậm chí là các trang thiết bị thiết yếu cho đời sống và y tế bị ảnh hưởng rất lớn. Chúng ta thấy đang có một cuộc khủng hoảng thiếu chip bán dẫn, rồi thậm chí là cao su thiên nhiên cũng đang bị có vấn đề về cung ứng, và rất nhiều loại hàng hóa khác do chuỗi cung ứng đang gián đoạn và phải tái cấu trúc lại đã ảnh hưởng đến việc sản xuất ở các nhà máy sản xuất, chế biến, và nó làm cho giá hàng hóa, nguyên liệu sản xuất chế biến tăng liên tục. Điều này rất không có lợi cho người tiêu dùng, bởi vì như vậy thì người tiêu dùng sẽ chịu thiệt. Ngoài ra, chuỗi cung ứng do cạnh tranh địa chính trị, do cạnh tranh thương mại
hay còn gọi là chiến tranh thương mại, vân vân cũng phần nào bị gián đoạn nghiêm trọng. Và do đó hiện tại chuỗi cung ứng này đang phải tái cấu trúc thật nhanh. Tuy nhiên, chúng ta cũng không nên hy vọng là chuỗi cung ứng sẽ ổn định trong thời gian ngắn. Có lẽ ít nhất phải mất 1-2 năm nữa chúng ta mới được chứng kiến việc chuỗi cung ứng được tái cấu trúc lại mang tính bình ổn và trôi chảy. Trong tuần vừa qua đã có một sự kiện khá là đáng lưu tâm trong giới tài chính, đấy chính là Coinbase chính thức lên sàn giao dịch Nasdaq. Theo ông đánh giá như thế nào về sự kiện này và phải chăng tiền mã hóa đã được công nhận là tài sản ví dụ như kim loại quý ạ? Việc sàn Coinbase, mã là Coin, được niêm yết trên sàn Nasdaq trong tuần qua được các nhà đầu tư tiền số hay còn gọi là tiền mã hóa crypto chào đón nhiệt liệt. Đây là một sự kiện đáng lưu ý vì lần đầu tiên có cổ phiếu của một sàn giao dịch crypto được niêm yết và định giá khá cao, thậm chí ở mức giá cao nhất xấp xỉ 430 đô một cổ phiếu hôm niêm yết, thì có nghĩa rằng sàn Coinbase được định giá xấp xỉ 100 tỷ đô la Mỹ và mức định giá đó thậm chí còn lớn hơn cả mức định giá của sàn giao dịch Nasdaq và sàn giao dịch New York trên sàn chứng khoán Mỹ. Mức vốn hóa quá cao này có phần hơi vô lý, bởi vì do sàn Coinbase có lẽ là được kỳ vọng quá cao trong giao dịch của các nhà đầu tư. Vậy thì nó có thể coi như là tiền hay kim loại quý được không? Thì tôi xin dẫn lời của ông Jerome Powell, thống đốc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, thì cho rằng không thể coi crypto như tiền và cũng không coi tương đương như kim loại quý, bởi vì kim loại quý ví dụ như vàng là một dạng tài sản dự trữ truyền thống có hàng nghìn năm nay rồi, và mặc dù vàng được định giá cao hơn so với giá trị đáng ra nó phải có, thì thực ra mà nói vàng vẫn là một thực thể người ta tin cậy hơn là tiền số. Và ông ta cho rằng đây chỉ nên coi như là một sản phẩm tài chính dành cho giới đầu cơ tài chính trên thị trường tài chính nói chung. Ở đây tôi cũng xin nói kỹ hơn về vấn đề sàn Coinbase. Đây là một sàn giao dịch các loại tiền số, đặc biệt là Bitcoin cũng như là Ethereum. Thì sàn này lại là một sàn giao dịch tập trung, trái với cả nguyên tắc ban đầu của định nghĩa về tiền số, đó là giao dịch phân tán, phi tập trung. Khi được niêm yết trên sàn Nasdaq thì sàn này phải tuân thủ các luật lệ cũng như là quy định của Ủy ban Chứng khoán Mỹ cũng như là của Bộ Tài chính Mỹ. Do đó, chúng ta nên đặt câu hỏi rằng danh tính của các nhà đầu tư đang nắm giữ tiền số, đặc biệt là Bitcoin, liệu có phải công bố công khai hay không? Bởi vì theo quy định minh bạch của Ủy ban Chứng khoán Mỹ thì đây là vấn đề bắt buộc nếu như mà muốn niêm yết giao dịch công khai trên sàn chứng khoán Mỹ. Và vậy thì nó cũng lại trái với cả cái định nghĩa ban đầu của tiền số hay còn gọi là blockchain, đó là định nghĩa về Bitcoin là bảo mật danh tính hay còn gọi là vô danh. Giao dịch của Coinbase thì chủ yếu thu nhập của Coinbase là thông qua phí thu khi mà giao dịch tiền số. Như vậy chúng ta ngầm hiểu rằng giá trị được định giá cao của Coinbase hiện tại chủ yếu là do thời gian qua có sự tăng giá rất nhanh của Bitcoin cũng như là Ethereum. Và nếu Bitcoin dao động rất mạnh, kèm theo đó là các loại tiền số khác, thì các nhà đầu tư cũng cần lưu ý khi đầu tư cổ phiếu của Coinbase trên sàn Nasdaq.
Vâng, và tiếp theo sẽ là phần Q&A. Chương trình hiện tại đã nhận được một lượng lớn các câu hỏi và một trong những câu hỏi đó liên quan đến chính sách nới lỏng tiền tệ kéo dài. Thưa ông, rõ ràng chính sách tiền tệ nới lỏng kéo dài hiện đang mục đích nhằm hỗ trợ phục hồi và kích thích tăng trưởng kinh tế dưới sự ảnh hưởng và tác động rất là lớn của đại dịch Covid. Phải chăng nó là một công cụ vạn năng của các ngân hàng trung ương? Ông có đánh giá như thế nào về công cụ này ạ? Chúng ta liệu có thể coi chính sách nới lỏng tiền tệ kéo dài là công cụ vạn năng của các ngân hàng trung ương hay không? Theo ý kiến cá nhân tôi thì không, bởi vì ngoài vấn đề kích thích kinh tế, chống sụp đổ hệ thống tài chính thì chính sách nới lỏng tiền tệ nếu kéo dài quá có thể dẫn đến những hậu quả khá nghiêm trọng. Đó là lạm phát tăng lên nhanh, tất nhiên rồi, tăng nợ công và thậm chí là làm cho nền kinh tế bị nhờn thuốc, giảm nhiều tác dụng trong kích thích kinh tế. Đặc biệt do chính sách nới lỏng kéo dài và rộng khắp của các nền kinh tế từ phát triển đến đang phát triển, nó có hậu quả là đang hình thành các bong bóng tài sản ở khắp nơi, đặc biệt là trong chứng khoán, hàng hóa, bất động sản. Chúng ta thấy thời gian gần đây thì giá bất động sản gần như tăng ở tất cả các nước đang phát triển cũng như là các nước phát triển. Bong bóng nợ cũng phình to, có thể gây hậu quả xấu ngoài mong muốn của các nhà hoạch định chính sách kinh tế nói chung. Ngoài ra, có thể còn có những hệ lụy khác, ví dụ như là gây hiệu ứng ngược của nền kinh tế. Đó là nền kinh tế không phát triển được như ý muốn của các nhà hoạch định kinh tế. Và tôi nghĩ rằng có thể trong giai đoạn từ năm 2023 đổ đi, chúng ta sẽ được chứng kiến sự đảo ngược của chính sách nới lỏng hiện hành ở phổ biến tất cả các quốc gia trên toàn cầu. Đó sẽ là chính sách thắt chặt tiền tệ, chống lạm phát và chống vỡ bong bóng tài sản. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như là những phân tích cùng các khán giả. Và xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem thứ hai tuần tới, số thứ 12 của Tài chính quốc tế cuối tuần để chúng ta cùng nhau phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn.